Mình đã từng ăn bao tiệm sắm ở chi nhánh Nguyễn Tri Phương và hôm nay thì mình sẽ tiếp tục thử thêm chi nhánh Lê Đại Hành theo như gợi ý từ chị mình và một số khán giả xem kênh. Và đối với nội dung tuần này thì nó sẽ đặc biệt hơn một chút vì mình đã ăn tại đây tổng cộng là 2 lần trong một khoảng thời gian gần nhau để xem thử coi là bên cạnh tiệm sắm thì các món mới hay các món tiệc tại bao như là tôm chiên trái thơm, mì cua Thượng Hải và lại chia Kim Sa có thực sự đặc sắc và đáng tiền hay không. Sẵn dịp thì mình cũng chia sẻ thêm những trải nghiệm nhất thời của mình sau khi đi ăn tại 2 chi nhánh của thương hiệu này. Còn bây giờ thì xin mời mọi người cùng xem và thưởng thức cùng với mình nhé. Thân chào các bạn đã trở lại với Share Cooking and Sharing. Hiện tại thì mình đang di chuyển trên đường Lê Đại Hành và nếu như các bạn xuất phát từ hướng đường 3 tháng 2 đi từ ngoài ngã tư vào thì mình chỉ cần chạy thêm chừng 500m là sẽ thấy nhà hàng bao nằm ở phía bên kia đường. Mình chạy lên một chút nữa là sẽ có chỗ quay đầu các bạn nha. Theo như mình tìm hiểu thì bao Lê Đại Hành là chi nhánh thứ 3 trong hệ thống bao tiệm sắm, được khai trương vào tháng 8 năm 2022. Tính tới nay thì cũng mới hơn có 2 năm thôi, nên là về phía mặt tiền hay là không gian bên trong, chúng ta có thể thấy là vẫn còn rất mới. Và so với chi nhánh Nguyễn Tri Phương mà mình đã từng đi thì khi bước vào chi nhánh này, mình thấy nó sáng và thoáng hơn khá nhiều. Đặc biệt là ở khu vực tầng 1 là họ tận dụng được cả bề ngang cũng như là chiều dài của mặt bằng luôn. Nên số lượng bàn ăn tương ứng với từng nhóm khách nhìn chung là khá đa dạng. Đôi khi mình đi có 2-3 người thôi, vào nhà hàng người Hoa mà thấy bàn tròn nhiều quá thì cũng bối rối lắm các bạn. Tuy nhiên tại bao Lê Đại Hành là mình không có cảm giác đó nha. Mình đi 2-3 người vẫn có chỗ ngồi ưng ý, dĩ nhiên điều kiện là phải đi sớm, nhưng không thể phủ nhận là bao chi nhánh này, họ dung hòa không gian tốt hơn hẳn chi nhánh trước mà mình từng đi. Với 3 sự lựa chọn là block sofa là dành cho nhóm từ 4 tới 8 người, khu vực bàn tròn là dành cho nhóm từ 8 tới 10 người, và còn lại là các dãy bàn đơn dành cho số lượng khách ít hơn. Trưa nay thì mình được các bạn nhân viên sắp xếp cho ngồi trong block sofa, có chén dĩa, menu, gia vị cơ bản là mình thấy không khác gì so với các chi nhánh khác. Sa tế tôm sò điệp thì vẫn được miễn phí như mọi khi. Và các bạn nhớ là tận dụng đặc quyền này ha. Sa tế tôm sò điệp tại bao rất ngon, đậm vị tôm và sò điệp khô. Giá mua về là không rẻ, nhưng khi mà tới ăn tại quán thì mình sẽ được sử dụng miễn phí và không giới hạn. Về phần món ăn thì hôm nay mình sẽ chỉ chọn gói gọn trong những món mới thôi. Menu thì các bạn có thể tham khảo thêm trên website của nhà hàng. Ở clip trước thì mình cũng đã có nói rồi. Mức giá cơ bản tại bao tiệm sắm đối với cá nhân mình là vừa tầm. Trung bình một sửng xíu mại há cảo đây sẽ có mức giá vào khoảng 60.000. Nên nói thật là mỗi lần ghé bao thì mình cũng không có đặt kỳ vọng quá nhiều. Chỉ cần họ làm đúng với giá trị tương quan so với giá tiền bỏ ra là mình đã hài lòng lắm rồi. Và cũng chỉ mất có 10 phút thôi là 3 món chính đã được dọn lên, bao gồm một phần mì cua Thượng Hải, một tôm chiên trái thơm, một con cua lột rang muối tỏi và mình còn có gọi thêm 2 sửng tiệm sắm để so sánh với lần ăn trước đó. Các món ăn tại bao thì các bạn lưu ý là họ sẽ không có ra món cùng lúc nha. Bếp làm xong món nào thì người ta mới lên món đó. Và trong danh sách những món mới thì mình sẽ ưu tiên thử trước mì cua Thượng Hải. Với phần sốt và mì là được nhà hàng để riêng, đựng trong một cái tô đá giữ nhiệt, nên khi mở ra mình nghe một cái hơi ấm và mùi hương thịt cua tỏa lên khá tự nhiên. So với hình ảnh quảng cáo thì nó sẽ không có được hấp dẫn bằng, nhưng về hương, về sắc, về độ sệt của sốt là mình khá ưng ý. Cái chén sốt này nếu mà làm lỏng quá thì khi trộn với mì nó sẽ không có độ bám, và ngược lại nếu mà sệt quá thì nó sẽ làm nặng sợi mì, ăn bị tách lớp và thiếu đi tính nhất quán. Một điểm quan trọng nữa là ở khâu trộn mì, người trộn cũng phải biết ý luôn. Vì ở đây là họ sử dụng sợi mì vàng Phúc Kiến, sốt là mình phải cho vào từ từ. Nếu mà mình cho hết gặp sợi mì vừa lớn vừa dai, khi trộn sẽ rất dễ văng và mỏi tay. Và khi thấy cái phần mì nó đã thấm đều rồi thì mình mới cho ra chén và múc thêm một chút sốt có lẫn phần gạch cua bị chìm ở dưới đáy tô. Mình rưới lên phần bề mặt ha, thì khi ăn mình sẽ cảm được cái độ dai từ mì, độ béo ấm từ sốt và hương thơm từ thịt và gạch cua rất đậm. Nếu các bạn hỏi mình món này có giống với mì cua bên Thượng Hải không thì mình sẽ trả lời thẳng thắn là không. Đây là một món ăn hoàn toàn khác. Được nhà hàng lấy cảm hứng từ hình ảnh mì cua Thượng Hải thôi, nhưng hương vị cho ra vẫn ở mức khá và có tính sáng tạo cao. Đánh giá chung là dễ ăn, thơm cua. Phần sốt đâu đó mình còn nghe được vị ngọt rất giống với vị ngọt từ nước hầm xương. Điểm trừ duy nhất là phần dầu ớt ăn kèm, nó không có đủ độ cay các bạn. Nhưng độ đặc của dầu thì lại quá nhiều, cho vào không làm tăng thêm vị giác mà nó còn làm món mì này trở nên ngậy và mau ngán hơn. Các bạn có tới ăn thì cũng nên cân nhắc thử trước một chút ha. Chuyển sang món thứ hai là cua lột rang muối tỏi. Ở món ăn này thì mình đánh giá cao nhất là khâu rang muối. Bếp nhà hàng Áo rất đều, từ lớp ngoài cùng là gia vị, bột cho tới những phần thịt bên trong luôn. Chỗ nào cần ráo là ráo, chỗ nào cần ẩm là ẩm. Vị mặn sẽ được phủ đều nhưng không làm ảnh hưởng tới chất thịt mềm ngọt từ cua. Bên cạnh đó thì hương thơm tỏi phi và bột ớt cũng được nhà hàng nêm nếm nhẹ nhàng. Nên tổng quan đây là một món rang muối có độ cân bằng khá tốt.
Và món thứ ba là tôm chiên trái thơm sốt mayonnaise. Món này là do chính chị mình đề xuất luôn, nhưng trớ trêu thay, phần bột hôm nay họ làm đã bị chai. Nếu không thì đây thật sự là một món tôm chiên trái thơm tuyệt vời, bởi chất sốt nhà hàng làm có một độ ngọt rất nhẹ. Sáng tạo hơn là họ còn trộn thêm một vài miếng thơm tươi nên ăn nó rất mát và thanh. Con tôm bên trong thì cũng tươi, giòn và chắc thịt, nên mình nghĩ xác suất hôm nay nhà hàng trong khâu đánh bột chưa tốt là có thể xảy ra. Và mình tin chị mình đề xuất đúng, vì chị mình cũng là một người rất có gu, thường hay mua đồ ngon cho mình ăn. Và đây cũng là một ví dụ để các bạn thấy là trong ngành dịch vụ không phải lúc nào cũng đạt 100% công suất. Giả sử hôm nay mình ăn ngon đi mà các bạn tới là ăn trúng những phần bột dai như thế này, thì biết đâu mình lại là người chịu những cái phản hồi không tốt. Nói chung mình vẫn muốn mọi người xem kênh mình là một kênh tham khảo, thay vì đặt hết tất cả sự tin tưởng tuyệt đối vào đánh giá của một cá nhân. Và hai món tiếp theo là há cảo với xíu mại thì mình sẽ đánh giá chung với tổng thể các món tiệm sắm mà mình đã ăn trong đợt trước. Thì rõ ràng là chất lượng tiệm sắm tại Lê Đại Hành đã cho mình một trải nghiệm tốt hơn so với thời điểm mà mình thử ở Nguyễn Tri Phương. Khoảng cách thời gian là rất xa các bạn, nên cũng không còn chính xác đâu ha. Và các bạn có thể thấy phần nhân há cảo ở Lê Đại Hành, họ để tôm nguyên miếng và cái lớp da cảo họ làm có một cái độ dai vừa phải, giữ nếp tốt, và khi cắn, cái hương thơm vị giòn ngọt đặc trưng từ tôm tươi trong các món tiệm sắm nó thể hiện vô cùng sâu sắc. Xíu mại cũng vậy, kích thước là như nhau, độ ngọt ẩm là như nhau, nhưng phần nhân tôm thịt bên này, bếp họ sẽ có những cái phần nạc giòn, kích cỡ chỉ bằng đầu đũa thôi, nhưng ăn nó tạo ra một cái cảm giác dai, giòn, xen lẫn khá hay. Và một món xíu mại nữa mà mình cũng có thử thêm là xíu mại bào ngư. Đây là một món ăn kết hợp giữa hai phiên bản nước và khô. Với phần nhân bên trong nó sẽ có một độ mềm ẩm nhiều hơn, vị ngọt là xuất phát từ thịt và hương thơm là của hải sản, với một phần topping là bào ngư nguyên con. Món này với mình thì nó chỉ lạ miệng thôi, bào ngư hơi dai và hương vị nhìn chung là vẫn tương tự như những món xíu mại nước thường thấy ở nhiều nơi. Lệ chi kim sa thì cũng không khác mấy, là một món ăn có hình thức lạ mắt, nhưng nguyên liệu và gia vị sử dụng vẫn là phần nhân thịt của ếch. Bên trong thì có thêm nhân trứng muối và bên ngoài là họ lăn với một lớp bột xù, mô phỏng phần vỏ của trái lệ chi. Cái loại bột này thì các bạn có thể mua trên Taobao hoặc là Shopee cũng đều có bán. Khi ăn thì mình sẽ chấm chung với sốt mayonnaise, ăn nó hơi ngọt, dẻo, giòn và hơi thiếu đi một chút vị mặn từ trứng muối. Các món ăn còn lại như khoai môn chiên xù, bánh cuốn tôm tươi, xôi gà lá sen hay sủi cảo thì mình đều có một sự hài lòng tương đối so với mức giá mà nhà hàng đưa ra. Đặc biệt là khoai môn chiên xù, nó khác hẳn so với lần trải nghiệm trước đó của mình tại Nguyễn Tri Phương về độ giòn xốp, độ ẩm bên trong, chất lượng nhân thịt, hương thơm từ khoai môn và độ ráo dầu gần như đều chuẩn chỉnh. Bánh cuốn tôm tươi cũng vậy, vỏ mỏng, không có bị hôi bột, phần tôm thì giòn chắc và cái chất nước sốt, độ mặn mà là được nhà hàng nêm nếm khá vừa ăn. Sủi cảo thì ở đây họ bán tổng cộng là 6 viên trong một tô. Tuy nhỏ nhưng khi đi đông người, mình có thể chia nhau cùng ăn khá dễ dàng. Phần nhân tôm giòn ngọt tiếp tục là điểm sáng và lá sủi cảo bọc quanh cũng có một độ mềm mịn và bám chặt vào nhân. Xôi gà lá sen thì cũng ngon luôn, nếp được gói không quá dày, được nấu dẻo, thơm mùi lá sen và xôi cũng không có bị dính lá. Bên trong nhân thì mình sẽ có thêm thịt, nấm đông cô, tôm khô, trứng muối, nói chung là khá đa dạng về mặt hương vị. Món này tại bao thì mình có thể ăn cùng với sa tế tôm sò điệp, độ ngon của xôi sẽ được tăng lên đáng kể. Và món ăn cuối cùng là tôm chiên tàu hũ ki. Như mình đã từng chia sẻ, mình không thích món này ở bao, họ chiên như một món chả giò. Hai nguyên liệu chính là tôm và tàu hũ ki hầu như là không thể cảm nhận được. Và kết lại, sau 2 lần trải nghiệm tại bao tiệm sắm chi nhánh Lê Đại Hành thì mình vẫn nghĩ đây là một nhà hàng phù hợp cho số đông mọi người. Thứ nhất là họ có mức giá vừa phải, thứ hai là họ có không gian phù hợp với các nhu cầu hộp mặt khác nhau, và thứ ba là cái khó nhất, cái không khí ẩm thực Quảng Đông chợ lớn tại bao vẫn được thể hiện rõ nét từ trong bếp ra tới bàn ăn. Đây là một bản sắc mà không phải nhà hàng nào muốn cũng có được. Và nếu như bạn không có sự đòi hỏi quá cao về yếu tố ẩm thực, cần một nhà hàng vừa tầm với chất lượng món ăn và dịch vụ vừa tầm, thì bao tiệm sắm sẽ là một sự lựa chọn quân bình giữa các tiêu chí. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.